Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về đầu National model là NV900HD. Đây là một dòng máy hi-fi cổ của hãng National. Thì những cái dòng hi-fi cổ của National này nó sẽ có 3 model. Đó chính là NV800, NV900HD và NV1000HD. NV800 là model hi-fi đầu tiên của hãng National. NV1000HD là đầu Video Master. Còn cái model NV900HD này chúng ta hiếm gặp hơn. Thì cái model này nó có một điểm đặc biệt, đó chính là nó thiết kế theo dạng portable, tức là có thiết kế nhỏ gọn mini, chúng ta có thể mang theo di động. Một bộ của nó sẽ gồm hai thiết bị, đó chính là đầu video NV900HD và cái bộ tuner là VW ET900. Thì cái bộ này nó sẽ có hai màu, đó chính là màu đen và màu bạc. Cái màu bạc như vậy nó sẽ hiếm hơn. Máy này được sản xuất vào năm 1984. Vào thời điểm năm này, những cái hãng khác cho ra những cái model portable là chỉ có âm thanh Normal thôi. Còn National đã cho ra cái model NV900HD này, nó có âm thanh hi-fi. Và có thể nói National là một trong những hãng đã áp dụng hi-fi vào những đầu portable rất sớm. Cái máy này chủ yếu dùng để mang theo di động, có thể là mang theo dã ngoại hoặc là dùng trên ô tô. Cho nên là yêu cầu là phải có kích thước càng nhỏ càng tốt. Chính vì vậy khi mà thiết kế model này thì nó chỉ có cái tính năng là ghi và phát mà thôi. Thiết kế như vậy là để giảm tối đa kích thước của máy. Phía trên đây đó chính là đầu video NV900HD. So với là những đầu video portable khác thì tôi nghĩ máy này nó có kích thước cũng còn hơi to. Đối với dòng máy mắt lo cổ thì mỗi máy sẽ có số series được in ở phía trước. Đây chính là đèn tia VU, đèn timer. Máy này có cái thiết kế cũng khá cổ điển. Do là máy portable có ít chức năng cho nên là chỉ có một vài nút vận hành băng cơ bản thôi, ghi phát, rồi tua băng tạm dừng. Ở đây có thêm hai biến trở dùng để chỉnh mức âm lượng khi ghi băng. Máy cổ như vậy không có tính năng auto tracking, chúng ta phải chỉnh tracking bằng tay. Ở đây nó có hai biến trở một biến trở để chỉnh tracking ở chế độ thường, với một biến trở tracking ở chế độ slow motion. Máy này có sử dụng công nghệ GT4 Golden Technology. Còn đây chính là bộ tuner và bộ nguồn. Ở đây nó sẽ có một cái đồng hồ dùng để hiển thị timer, rồi nó sẽ có một vài cái nút ở đây dùng để thiết lập hẹn giờ, timer program, ngày tháng năm chương trình. Ở đây có hai nút chọn kênh. Đây chính là phía sau của máy. Phần đầu video này sẽ có một cái cover, trong đây là sẽ chứa những cái jack cắm AV, audio video in out. Rồi ở đây sẽ có một cái biến trở để chỉnh chất lượng của hình ảnh, mờ sắc nét. Đây chính là khay để pin. Ở đây có một cửa nhỏ. Trong cửa nhỏ này nó sẽ là một cái connector để kết nối với lại tuner thông qua cái jack này. Jack này có nhiều chân, trong đó có bao gồm một tín hiệu nguồn, rồi tín hiệu video in out, rồi có cả jack RF nữa. Nó sẽ cắm như vậy. Và đây chính là bộ tuner phía dưới. Ở phía sau của nó chỉ có một vài jack anten mà thôi. Và đây chính là dây nguồn. Trong đây nó có cả bộ nguồn nữa, và nó sẽ đưa tín hiệu nguồn DC ra cho đầu video phía trên. Bên hông của đầu video có một jack dùng để nối với camera khi mà mang theo quay phim ngoài trời. Ngoài ra còn có hai jack cắm micro nữa. Và ở bên hông của tuner cũng có một cái bảng điều khiển nhỏ. Trong đây sẽ có một vài nút nhấn và công tắc dùng để thiết lập về anten và kênh. Đây chính là bên trong của máy NV900HD. Máy rất nhỏ gọn. Thoạt nhìn chúng ta thấy rằng máy này rất ít mạch thôi, chỉ có một tấm mạch phía trên thôi. Nhưng thật ra thì mạch trong máy cũng khá là nhiều, nhưng mà do sử dụng mạch hai lớp và sử dụng mạch mỏng cho nên chúng ta thấy rằng nó rất nhỏ gọn. Tấm mạch trên cùng này đó chính là tấm mạch dùng để xử lý audio, tiếng normal và tiếng hi-fi.
linh kiện trên mặt này dày đặc. Thì có một vấn đề mà tôi cũng khuyên các bạn, đó chính là chúng ta hạn chế sử dụng những cái máy portable có kích thước nhỏ gọn như vậy, đặc biệt là những cái dòng máy National. Thì tại vì đối với những dòng máy này kích thước nhỏ cho nên là họ sử dụng linh kiện mini. Ngoài ra thì cái mật độ linh kiện dày đặc nè, cho nên là hoạt động thời gian lâu dài là tích nhiệt và khiến cho những cái tụ này rất dễ bị hỏng. Thì khi mua máy này về nó bị lỗi phần hi-fi thì tôi cũng đã sửa rồi, tôi thay tất cả những cái tụ kém trên đây. Tôi thay rất là nhiều, khoảng vài chục cái tụ như vậy. Mà các bạn biết là đối với cái mặt hai lớp này thay rất là khó. Tại vì nếu mà thay không cẩn thận nó sẽ bị bong cái đường mạch. Cho nên là chúng ta hạn chế sử dụng những máy portable, đặc biệt là những máy National. Thì cái mạch audio nó có cấu trúc rất phức tạp, nó bao gồm mạch hi-fi và mạch audio normal. Cái phần bên trái này đó chính là phần hi-fi. Trên đây có sử dụng mạch hybrid, IC hybrid của hãng National nè. Ở đây sử dụng IC là AN6391S. IC này thường dùng trong những máy hi-fi cổ. Còn khối bên phải này đó chính là phần audio normal. Cái máy này đã dùng dàn cơ giống với dàn cơ của máy NV1000HD. Dàn cơ này sử dụng các loại động cơ ăn khớp trực tiếp. Có 6 động cơ trống từ nè, động cơ cấp tăng, rồi động cơ loading, 2 motor reel và motor front loading. Cái dàn cơ này chạy rất là bền. Thì trong tất cả những loại dàn cơ của máy National, tôi nghĩ đây chính là cái loại dàn cơ bền nhất. Nó chạy êm và không cần bảo trì nhiều, chạy rất là ít lỗi. Dàn cơ của máy NV900HD này nó khác với lại 1000HD ở chỗ là cái motor front loading này nó không phải là ăn khớp trực tiếp mà nó thông qua cái dây Cura ở đây. Khi mua máy này về tôi đã thay cái dây rồi, tại vì cái dây này bị trùng thì là nó kéo băng vội sẽ không được. Đây chỉ là phần trống từ của máy. Trên đây sẽ có 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép từ SB, một cặp mép từ EP và một cặp mép hi-fi. Đây chính là motor loading và cam ở mặt dưới. Đặt cạnh trống từ này đó chính là mạch khuếch đại đầu từ và phần xử lý video. Đây chính là 2 motor reel cuốn băng, sử dụng motor không chổi than ăn khớp trực tiếp. Motor này tua băng rất khỏe và êm. Dàn cơ này có cơ cấu là căng băng tự động, tức là sẽ có sensor phát hiện độ trùng của băng nè, và nó sẽ điều khiển cái mô men xả của cuộn này thích hợp. Nhìn cái mặt trên thì có vẻ ít mặt, nhưng mà thật ra thì nó còn một cái tấm mạch phía dưới cùng nữa. Cái tấm mạch phía dưới cùng đó chính là mạch điều khiển hệ thống servo và mạch xử lý video. Thì cái tấm mạch đó cũng khá là phức tạp mà tôi không tiện giới thiệu ở đây, tại vì nó nằm sâu ở mặt dưới rồi, rất khó tháo ra. Những cái tấm mạch này nó sẽ liên kết tín hiệu bằng những cái sợi dây cáp như vậy. Những sợi dây cáp này rất là dễ gãy, chúng ta thao tác mà chúng ta rút ra không cẩn thận nó sẽ bị gãy, và những cái loại cáp này không nối được. Nếu mà nối được thì phải dùng dây dẫn nối từng cái chân như vậy là rất là khó. Đây chỉ là bên trong của máy tuner. Bên trong này cũng khá là phức tạp. Phần bên trái này đó chính là mạch nguồn. Mạch nguồn này là vừa cấp cho khối tuner cũng như là cấp cho phần đầu video phía trên. Ở đây sử dụng nguồn xung biến áp xung. Đây chính là mạch timer. Trên đây có một vi điều khiển của hãng National. Vi điều khiển này sẽ điều khiển tất cả hoạt động của thiết bị tuner này, và nó có tác vụ là hẹn giờ, lưu chương trình, ngày giờ tháng năm, rồi điều khiển hiển thị cho phần phía trước. Ở đây có 3 cái tụ cái điện dung rất cao, đó chính là tụ 3.3F 2,3V. Thì cái 3 cái tụ này dùng để lưu điện, lưu chương trình, lưu bộ nhớ cho IC. Còn khối mạch điện bên phải này đó chính là phần tuner RF, hộp kênh, rồi xử lý stereo, xử lý lọc MPX. Khi tôi mua máy này về thì nó chỉ bị phần âm thanh hi-fi mà thôi, chứ phần video thì vẫn bình thường.
máy lên hình và tiếng bình thường. Đối với những dòng máy hai tay cổ như vậy thì tiếng không nịnh tai, nhưng mà tiếng rất ấm và chắc. Hình của máy National cổ cũng rất đẹp. Vậy hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy NV900HD. Đây chính là một cái đầu video portable, cũng là một cái máy hi-fi ra đời rất sớm của hãng National, và khi sử dụng nó sẽ hoạt động chung với lại thiết bị tuner VWET900. Những cái máy portable chất lượng cao như vậy nó cũng rất đáng sưu tầm. Tuy nhiên tôi cũng có lời khuyên đối với các bạn là chúng ta nên hạn chế sử dụng những cái máy có kích thước nhỏ như vậy. Tại vì những cái máy này thì nó thiết kế linh kiện rất nhỏ, rất chi tiết. Mật độ linh kiện dày đặc, khi hoạt động thì là nó sẽ tích nhiệt và gây ra rất là nhiều những cái sự cố liên quan đến tụ. Cho nên chúng ta cũng hạn chế sử dụng thiết bị như vậy. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm những model khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.